Tafia tại cơ hội cho Bethesda có một khởi đầu mới. Một nhà phát triển lớn hiếm khi có cơ hội xóa sạch những thất bại và bắt đầu lại, nhưng Tafia có thể giúp Bethesda làm điều đó. Tham gia ngành trò chơi từ giữa những năm 1980, Bethesda là một trong những nhà phát triển phương Tây nổi tiếng hoạt động lâu đời nhất hiện có và studio chỉ tiếp tục phát triển nổi tiếng hơn với các game thủ trong 30 năm qua. Bắt đầu với các tựa game thể thao như Wayne Gretzky Hockey, Bethesda sẽ tiếp tục được game thủ biết tới rộng rãi với series The Elder Scrolls ra mắt từ năm 1994. Những năm còn lại đã trở thành lịch sử mà chúng ta biết ngày nay và hiện tại Bethesda là một trong những nhà phát triển nổi tiếng nhất trong ngành. Với dự án AAA lớn tiếp theo của họ là Tafia sẽ ra mắt chỉ sau hơn một tháng nữa. Bethesda đã có những thành công và thất bại của mình trong những năm qua, nhưng điều duy nhất quan trọng bây giờ là các cộng đồng game thủ nhìn nhận studio ra sao vào năm 2023, và các ý kiến về cơ bản là hơi trái chiều. Mặc dù không thể phủ nhận Bethesda đã tung ra một số game nhập vai hay nhất từng được tạo ra, nhưng số sai lầm của nó cũng đã tăng lên đáng kể trong 10 năm qua. Và mặc dù đã có quá nhiều gánh nặng đặt lên vai Tafia, nhưng nó cũng có khả năng trở thành một khởi đầu mới mà Bethesda cần ngay bây giờ. Các game thủ theo dõi hãng phát triển này lâu đều biết rằng Bethesda đã có khoảng một thập kỷ đầy sóng gió. Sau khi phát hành Skyrim vào năm 2011, Bethesda ngay lập tức được đưa lên vị trí hàng đầu của thế giới trò chơi điện tử, nơi mà studio đã trụ vững được trong một vài năm. Sau thành công của Fallout 3 và Skyrim, nhiều người đã tin rằng Bethesda không thể làm gì sai với các tựa game của mình. Nhưng với Fallout 4 được phát hành vào năm 2015 thì những hạt giống nghi ngờ đầu tiên đã gieo rắc trong tâm trí một số game thủ. Mặc dù Fallout 4 là một trò chơi hay theo đúng nghĩa của nó, nhưng đây không phải là phần game. Và với sự ra mắt thảm hại của Fallout 76 vào năm 2018, nhận thức của công chúng về Bethesda đã hoàn toàn thay đổi chỉ sau một đêm. Từng đứng đầu thế giới, sự thất bại năm 2018 của studio là một sự sụp đổ lớn, nhưng Bethesda đã dần xoay sở để vực dậy từ bờ vực thất bại. Fallout 76 đã nhận được vô số bản cập nhật và bản mở rộng, và mặc dù nó vẫn không phải là thứ mà người hâm mộ trò chơi thực sự mong muốn, nhưng đó là một trải nghiệm thú vị hơn nhiều. Và với việc studio đang cố gắng chịu nhiều trách nhiệm cho những thất bại gần đây của mình, nhận thức của công chúng về Bethesda đang thay đổi một lần nữa. Bây giờ tất cả phụ thuộc vào Tafia. Tựa game không chỉ là phép màu có thể cứu rỗi Xbox mà Tafia còn đại diện cho một chương sử hoàn toàn mới cho Bethesda và có khả năng xóa sạch hoàn toàn tình trạng mất niềm tin của game thủ. Mặc dù Tafia vẫn là một game nhập vai thế giới mở với nhiều hệ thống và cơ chế trò chơi thông thường của Bethesda, nhưng nó đủ khác biệt so với The Elder Scrolls và Fallout để khiến nó trở nên độc đáo. Với bối cảnh khoa học viễn tưởng, tàu bay và cơ chế tùy chỉnh, rất nhiều hành tinh để khám phá và một hệ thống tiến trình mở rộng hơn bao giờ hết. Tafia cho đến nay là dự án đầy tham vọng nhất của Bethesda và tham vọng đó có tiềm năng bắt đầu một kỷ nguyên mới cho Bethesda. Đó là một sự đòi hỏi cực kỳ cao, nhưng nếu Tafia bằng cách nào đó có thể xoay sở mang lại sự hào hứng hoành tráng xoay quanh nó, thì nó có thể đưa Bethesda thẳng trở lại vị trí số 1 trên đỉnh thế giới các trò chơi phương Tây. Nhưng có khả năng nhận được phần thưởng hoành tráng thì cũng có rủi ro lớn đi kèm với nó. Nếu Tafia thất bại thì điều đó có thể gây ra thiệt hại không thể khắc phục đối với danh tiếng vốn đã dễ bị tổn thương của Bethesda, đồng thời đánh dấu việc studio gây thất vọng lớn liên tiếp 3 lần. Tafia có thể dễ dàng kết thúc một kỷ nguyên cũng như bắt đầu một kỷ nguyên mới.